Xin chào mọi người nha. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tháo lắp mũi khoan. Cách thứ nhất là tháo lắp bằng máy. Mình sẽ bỏ mũi khoan vào, sau đó mình đảo chiều công tắc, máy sẽ tự bóp lại. Đó, tháo mũi khoan ra thì mình đảo chiều công tắc, vặn lại và mũi khoan sẽ tự tháo ra. Bằng tay cũng tương tự vậy. Mình sẽ sử dụng bằng cái trực tiếp bằng tay, mình bằng cái đầu khoan, nó siết lại cho bạn. Đó, siết chắc luôn. Rồi còn mở ra thì mình cũng vặn chiều ngược lại thôi. Rồi tháo ra. Với cái đầu băng vít thì mình cũng tương tự như vậy. Sau khi mình gắn bộ vít vào, mình sẽ đút vào đây và vặn bằng tay thôi, tay hoặc là bằng máy, tương tự như mũi khoan nha các bạn.